Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Ông Kính đọc truyện TV. Sau đây tôi xin đọc truyện Ngạo Thế Đan Thần tập 24 với tựa đề Lần đầu giao phong. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Dược Thiên Hoa kia khinh thường nói: "Cái kia thì thế nào? Lẽ nào thiên hạ chỉ có một mình ngươi có thể luyện đan sao?" Trầm Tường cười lạnh nói: "Ta nghe nói ngươi có thể thả ra chân khí chi hỏa không tệ, nhưng có chân khí chi hỏa không có nghĩa là có thể luyện đan. Luyện đan là phi thường chú trọng tiền của. Nếu như loại người nghèo như ngươi có thể luyện ra đan dược, như vậy thiên hạ sẽ không ít luyện đan sư như vậy." Dược Thiên Hoa cười khẩy nói. Trong đầu Trầm Tường linh quang lóe lên, hắn nghĩ tới một cái diệu kế. Hắn lặng lẽ cười nói: "Dược gia thiên tài, tên nghèo lưu manh như ta xác thực hiểu được luyện đan. Nếu không chúng ta đánh cược một lần, không biết ngươi có dám không?" Dược Thiên Hoa nhất thời cười lớn nói: "Ha ha ha, ngươi hiểu được luyện đan, đây cũng không phải là thổi khoác lác liền có thể luyện chế ra. Được, ngươi muốn đánh cuộc gì, ta tiếp đến cùng ngươi." Nhìn hai con cá mắc câu, trong lòng Trầm Tường mừng thầm. Hắn lấy ra một cây linh chi đỏ chót như máu. Cái cỡ cây linh chi này tương đương gương mặt, thả ra một mùi tanh kỳ dị. Đây chính là huyết linh chi ngàn năm hắn thắng từ tay Trầm Hạo Hải. Huyết linh chi vừa ra, mọi người bên trong lưng đan cát đều không khỏi thay đổi sắc mặt. Ngay cả Dược Thiên Hoa cũng lộ vẻ kinh sắc. Hắn là con cháu Dược gia, liếc mắt là đã nhìn ra huyết linh chi này có ngàn năm tuổi trở lên. Đây cũng là linh dược phi thường đắt giá, có tiền cũng không thể mua được. Ta liền đánh cược huyết linh chi ngàn năm này, không biết Dược gia thiếu gia có tiền đặt cọc hay không? Trầm Tường cười nhạt nói: "Chỉ cần ta có thể luyện ra đan dược liền tính thắng, luyện không ra liền tính thua. Người thấy thế nào? Người dám đánh cược với ta không?" Xem bộ dáng kia của Trầm Tường giống như huyết linh chi ngàn năm chân quý cực kỳ này không đánh giá chút nào, tùy tiện lấy ra đánh cược. Dược Thiên Hoa là người kiêu ngạo, phi thường sĩ diện, dù như thế nào hắn cũng sẽ không từ chối. Nhưng lúc này tiền đặt cược thực sự là quá lớn, lớn đến mức ngay cả hắn cũng không có cách nào bỏ ra được với. Mặc dù hắn là dược gia thiên tài, tiền tài mang bên người cũng không ít, nhưng cũng không có cách nào so được với cây huyết linh chi này. Trầm Tường dĩ nhiên giấu trong lòng huyết linh chi ngàn năm. Điều này làm cho rất nhiều người đối với hắn nhìn với cặp mắt khác xưa. Bất quá ai cũng không dám cố ý đồ với hắn. Dù sao ở trong Ngoại Hổ Thành, Trầm gia là rất có địa vị. Bây giờ phụ thân Trầm Tường trở thành Trầm gia tộc trưởng, địa vị của Trầm Tường cũng có thể tưởng tượng ra được. Từ trong huyết linh chi ngàn năm kia liền có thể nhìn ra. Trầm Tường thấy sắc mặt Dược Thiên Hoa cực kỳ khó coi, trong lòng mừng thầm không ngớt. Hắn từ trên huyết linh chi ngàn năm tháo xuống một khối nhỏ, nói: "Dược thiếu gia lần đầu tiên tới Ngoại Hổ Thành, ta chỉ là đùa một chút cùng ngươi mà thôi. Liền đánh cược điểm này đi. Nếu như ta thắng, ta chỉ muốn 3 phần tài liệu luyện chế tẩy tụy đan thành thục." Một khối to bằng móng tay, xác thực đầy đủ đổi lấy 3 phần tài liệu. Sắc mặt Dược Thiên Hoa trở nên dễ nhìn hơn rất nhiều, trong lòng cũng thở phào nhẹ nhõm, nói: "Không thành vấn đề, bắt đầu đi." Trầm Tường thu huyết linh chi cẩn thận, lập tức lấy ra lò luyện đan thất kém kia để các chủ lưng đan cát kiểm tra. Sau khi xác nhận không có vấn đề, hắn mới lấy ra một ít dược liệu.
Lúc này tất cả mọi người nhìn Trầm Tường chằm chằm không chớp mắt. Người tới nơi này ít nhiều gì cũng vô cùng ngóng trông luyện đan. Hiếm khi tận mắt nhìn thấy quá trình luyện đan, ai cũng sẽ không bỏ qua, huống chi đây là một thiếu niên luyện đan. Chân khí chi hỏa vừa ra, nét mặt già nua của các chủ linh đan các chính là một trận tiếc hận, bởi vì Trầm Tường không chịu làm độ để hắn xem ra loại hỏa diễm này là hỏa diễm luyện đan tốt nhất. Mà Dược Thiên Hoa thấy hỏa diễm của Trầm Tường cũng không khỏi nhíu mày, thần tình cực kỳ nghiêm túc, trong lòng hắn thầm mắng: tiểu tử đang chết, nguyên lai một mực ẩn giấu chính mình. Nhìn động tác thành thạo cùng thần tình bình tĩnh của Trầm Tường, Dược Thiên Hoa âm thầm cắn răng. Lúc này hắn đã xác định Trầm Tường ở phương diện luyện đan có kinh nghiệm nhất định, hơn nữa không thể kém hắn. Trầm Tường luyện chế đương nhiên là tôi thể đan mà hắn sở trường nhất. Loại đan dược này không chỉ dễ luyện chế, hơn nữa dùng tài liệu cũng không nhiều, khống chế được tốt. Một lò còn có thể luyện ra rất nhiều hạt. Mọi người thấy dáng vẻ Trầm Tường ung dung đều kinh thán vô cùng. Bọn họ chưa từng gặp gỡ luyện đan có thể thảnh thơi như vậy. Một canh giờ bất chi bất giác đã trôi qua. Sau khi mọi người thấy sắc mặt Trầm Tường biến mất vẻ nghiêm túc, liền biết Trầm Tường đã vượt qua chỗ mấu chốt nhất. Luyện xong rồi. Trầm Tường mở nắp lò luyện đan, dược hương phân tán, phiêu tán ở trong đại sảnh. Mọi người lập tức nhìn lại, trợn mắt lên nhìn trong đan lô, chỉ thấy 5 hạt đan dược màu trắng tinh bị sương mù lượn lờ. Mọi người nhất thời hít vào một hơi, Trầm Tường thực sự luyện chế ra tôi thể đan. Nét mặt già nua của các chủ linh đan các động lại, khó có thể tin tưởng được nhìn 5 hạt tôi thể đan kia. Hắn chính là một luyện đan sư, hắn từ màu sắc cùng hương vị liền có thể phân rõ phẩm chất tôi thể đan này. Đây cũng là phẩm chất thượng thừa, hơn nữa còn là trong một thời gian ngắn, trong một đan lô thấp kém luyện chế ra, làm cho người ta không thể nào tiếp thu được nhất chính là đây là một loại thiếu niên mới 16 tuổi luyện ra. Khuôn mặt anh tuấn của Dược Thiên Hoa cực kỳ khó coi, bắp thịt trên mặt bắt đầu co rúm. Hắn cũng bị luyện đan thuật của Trầm Tường làm cho khiếp sợ. Hắn không nghĩ tới trong thiên hạ còn có luyện đan sư trẻ tuổi, hơn nữa không phân cao thấp cùng hắn. Trầm Tường lấy 5 hạt tôi thể đan đặt ở trên bàn tay, như ăn đường đậu để vào trong miệng. Vừa ăn vừa nhìn Dược Thiên Hoa cười nói: hiện tại ngươi có thể lấy tài liệu tẩy tủy đan cho ta. Thấy Trầm Tường tùy tiện ăn tôi thể đan vừa luyện chế ra, khóe miệng mọi người đều co quắp lên, thầm mắng Trầm Tường phá sản, hận không thể mạnh mẽ đạp hắn một cước. Dĩ nhiên coi đan dược như đồ ăn vặt mà ăn, điều này thực sự là quá đã kích người. Lẽ nào bình thường luyện đan sư đều là ăn đan dược như đậu vậy sao? Hai tay các chủ linh đan các run rẩy đưa 3 bao tài liệu cho Trầm Tường, trên mặt mang theo kinh ngạc hỏi: không phải ngươi muốn thử luyện chế tẩy tủy đan chứ? Trầm Tường vò đầu nở nụ cười: trước tiên thử xem cũng không phải chuyện xấu. Hiện tại linh đan các ngươi bán đan dược quý như vậy, ta chỉ có thể chính mình luyện chế. Trầm Tường thu dược liệu cẩn thận, liền xoay người đi ra. Thời điểm hắn đi tới cửa lớn, quay đầu quay về Dược Thiên Hoa nói: Dược thiếu gia, mấy ngày nữa chính là thời điểm chúng ta ước chiến. Đến thời điểm đó, hy vọng ngươi có thể mang tới tiền đặt cược làm cho ta thỏa mãn. Nếu là tỷ thí thì phải sảng khoái một chút. Đến lúc đó
ta còn có thể thêm vào tiền đặt cược càng lớn hơn. Nếu như ngươi chơi không nổi như vậy cũng đừng đến so đấu với ta, như vậy là rất mất mặt. Các bạn vừa nghe xong tập 24 truyện Ngạo Thế Đan Thần với tựa đề Lần đầu giao phong. Ở video tiếp theo, tôi xin đọc tiếp tập 25 truyện Ngạo Thế Đan Thần với tựa đề Tẩy Tủy Đan. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Xin chân ái, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.